đi treo ra đây, ra góc này, ra đây, vừa ra gần đến nơi rồi mà, đi ra đây, siro. Siro đi ra đây nè. Hai này phải móc dây. Hả? Đi, ra đây. Ra đây. Ra đây, ra đây. Siro ra đi đấy. Ra đây. Núi này không lên được. Để anh chỉ chỗ cho Siro tự lên. Lần sau ngã xuống còn biết đường mà lên. Ra đây. Đi ra đây. Ra đây. Nào. Ra đây. Khẩn trương. Hai đứa nó đang hóng rồi này. Yumi vào trong nhà. Sido đi ra đây. Trèo ra đây. Ra đây. Ra đây nào. Nào. Còn thích chơi hả? Vâng. Lôi thì lôi ở chỗ nào sẽ được, không cần phải đi. Không cần. Yumi nó lùi lại. Đây. Đây. Đi. Trèo nỗi này ra. Rồi. Ra đây. Ra đây, ra đây. Siro, ra đây. Ra đây. Đây. Hết chỗ vèo rồi. Đây này, ra đây là không vướng nữa này. Xong này. Đúng rồi, đi ra đây. Đằng này, lại cuộn lại. Cuộn lại tìm nó lên, mép bờ sâu à? Xin rồi. Không, quay lại đây làm gì? Đây, đây, đây. Nông tè. Đây, đây, đây. Không có gì phải sợ cả. Không, không, đừng để tụt dây. Không. Ôi giời ơi, mặc mẹ vào cái dây. Vừa rồi chui qua được cái dây rồi mà. Rồi, chui qua dây rồi thế. Đây. Đừng có móc, cố móc vào cái dây làm gì. Đúng rồi, ra đây. Siro. Đi. Nào, đây mà. Siro. Đây. Không. Nào. Quay lại đây. Ra đây. Quay vào đêm gì. Ra đây. Ra đây, khẩn trương. Ra đây, đưa lên. Siro, trèo ra đây. Đây. Khẩn trương. Đây. Thôi cún không ổn. Bố móc vào cái đầu xích của nó ấy.
Ra đây, đúng rồi. Giỏi, siro giỏi. Ra đây mà, siro. Đây. Ra đây. Rồi, giỏi lắm. Trời ơi, ngoan quá. Ra đây nè. Đấy, nó lại lên được trèo ở đây. Ra đây. Nào. Ui xời. Được rồi, vẫn còn nghịch, chưa muốn lên, sợ phạt. Vì phi xuống. Nó nằm ở kia nhưng mà nó hôm nay nó không lạnh, nó vẫn còn đang thì gặm bèo nó nghịch. Đi lên đây. Tắm. Rũ nước đi đã.